thông tin tại hiện trường có khoảng 22 người đang ở trong đất đá và khu vực hiện trường đang được phong tỏa. Chừng phải đưa máy vô đừng mà cháu nghiệp vụ đang ở cây số 15 rồi, tiếp gần đây rồi. Không, được gần đâu không? Có chưa rồi? Đường chưa được, ba điểm sạt lở mà. Quá tiền chạy rồi. Sợ cái cú đó. Thật may. Rồi. Rồi. Chính sáng thì kia đến nói mà họ chính sáng rồi. Không chết chính xác đấy mọi người. Em đừng nè, 2 giờ sáng. Trên cũng bình thường hỏi ngoài đi mưa rồi mà nó dành gì nó nói ngày mai dành vợ dành con nó nói đi mẹ là đừng gì làm công tác rồi cả năm trường thôn cả bí thư chi bộ mà chịu lụt bảo nữa nó Phải nói cho chứ. anh nó nói mẹ có chưa tuổi mẹ trao nó đừng đi tác nó nguy hiểm nó dành nuôi dành tới mấy lần nữa rồi bơi xong nó bên đi thì con nó số con nó đứa thứ hai đứa ba tuổi sốt cả đêm rồi hai mẹ con nó đấy biết mô 5 giờ mình biết đấy 5 giờ mình biết Mình đến 5 giờ biết. Nhưng chưa đã có chính thức là bị mất chứ. Mất rồi. Người tên gì là tên chứ gì tên? Hương Trà là cán bộ chiến sĩ lái xe cho ông Tin nữa. Lái xe cho ông Tin. Còn gì là tên gì? Gì là Hà Thị Du. Mẹ vợ mà. Sợ cái cú đó. Thật may. Rồi. Chừng phải đưa máy vô đừng mà cháu nghiệp vụ đang ở cây số 15 rồi, tiếp gần đây rồi. Không, được gần đâu không? Có chưa rồi? Đường chưa được, ba điểm sạt lở mà. 3 người nữa đó. Ui. Chính sáng thì kia đến nói mà họ chính sáng rồi. Không chết chính xác đấy mọi người. Em đừng nè, 2 giờ sáng. 11 giờ 1 rưỡi là đến 2 giờ 1 giờ 2 giờ 3 giờ kìa. Sáng đi luôn. Chính xác á, tiếng nổ đầu tiên là thời điểm nào? 12 giờ rưỡi chứ. 12 giờ rưỡi. Thì khi mà nó nổ xong cái á, thì anh thấy những cái gì? Thầy có phải chạy ảo ảo xuống về nhà miếng này. Bộ
bộ đội từ trong dân trại là chạy ra đây hết. Ra đây hết. Thì ở đấy là khoảng mấy người? Không biết mấy cơ 6-7 người, 100 người chứ mà cả người bàn người kinh ai biết đây đây hết nhà. Cả dân bản cũng chạy về đây. Dân bàn số ít thôi. Chà. Thì em thấy cái hiện tượng mà nổ và sạt lở đó thì lâu nay ở đây đã từng có chưa? Chưa, tận đây thôi. Là lần đầu tiên có cái chuyện sạt lở. Thì những người mà thì chứ mới chứ thế sao mới sao 5 giờ sao chớ đến vô cứu đó. Mà tụi này còn trời chưa sáng có được vốn một số. Đoan tụi là ai ra vốn, ào nổ mại rồi mới ai ra vốn. Còn đây là hiện trường vụ sạt lở này. Hiện tôi đang có mặt ở đây là cách đây khoảng tầm 3 đến 500 mét cách cái chân núi. Thì dân trại bộ đội đoàn kinh tế quốc phòng 337 ở đây cách chân núi khoảng tầm 150 đến 200 mét. Theo thông tin từ hiện trường cho thấy thì 2 dãy nhà của cán bộ chiến sĩ đã bị núi lấp này, và hiện có 3 chiếc xe múc đang tích cực đào bới để tìm kiếm một nạn nhân. Máy diệt nguyên quá rồi mà. Bây giờ là gần 11 giờ trưa, trời đã giảm sương mù, có thể nhìn thấy rất rõ hiện trường vụ sạt lở. Thì một phần lớn của quả đồi này đã bị sạt xuống. Ở trong dân trại này, trong hàng rào này thì lực lượng cứu hộ đang tích cực dùng máy múc và dùng tay để đào bới để tìm kiếm nạn nhân. Và theo thông tin cập nhật mới nhất tại hiện trường thì hiện đã tìm được 3 thi thể và hiện còn 19 người đang mất tích. Còn đây là các thân nhân của những người bị nạn ở trong. Thì những thân nhân này đang rất là đau đớn, càng lúc càng tuyệt vọng, không biết là những người thân bị sạt lở và bị mất tích. Còn đây là tôi, là Quốc Nam, phóng viên thường trú báo Tuổi Trẻ tại Quảng Trị. Tôi đang tường thuật trực tiếp tại hiện trường. Theo ghi nhận từ hiện trường của phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị, đến 7 giờ 30 phút ngày 19 tháng 10, 5 chiếc xe cứu thương đã tiếp cận hiện trường và đưa thi thể các nạn nhân được tìm thấy rời khu vực đóng quân của đoàn 337 về thành phố Đông Hà. Từ sáng hôm nay thì tuyến đường từ Khe Sanh vào đây là đã được các cái lực lượng đảm bảo thông tuyến, các cái phương tiện đã tiến hành vào đây để đưa các cái thi thể ra ngoài. Sáng nay trời vẫn đang mưa. Chào mừng quý vị và các bạn đã trở lại với Đài 24 giờ Việt Nam. Sau đây là tin chính sẽ có trong chương trình. Hé lộ 2 vụ sạt lở vùi lấp 30 người tại thủy điện Rào Trăng Ba xảy ra như thế nào? Quý vị và các bạn thân mến, vào lúc nửa đêm, đất đá ập xuống nhà điều hành nơi công nhân đang ngủ, vùi lấp 17 người. Đêm hôm sau, 13 người đi cứu hộ cũng bị vùi lấp. Với địa hình dốc, nhiều sông suối nhỏ, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền có rất nhiều thủy điện đã và đang xây dựng như Rào Trăng Ba, Rào Trăng 4, Alin B1, Alin B2 khởi công năm 2016. Thủy điện Rào Trăng Ba nằm trên sông Rào Trăng có công suất lắp máy 11 MW, tổng vốn đầu tư hơn 290 tỷ đồng.
Trước bão Nangka, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế đã cảnh báo mưa lũ đặc biệt, lũ lịch sử. Công nhân ở Rào Trang Ba không về xuôi dù đi xe máy theo đường 71 về thành phố Huế chỉ hết khoảng 1 giờ. Họ ngủ trong lán trại và nhà điều hành tự dựng ở sườn núi thấp. 0 giờ ngày 12 tháng 10, khi công nhân đang ngủ thì phía ngoài có tiếng nổ lớn. Ngay sau đó, một nửa quãng núi cao hơn 120 mét đổ ụp xuống công trường đang thi công, đẩy lán trại, nhà điều hành và máy móc xuôi về hạ nguồn sông Rào Trăng. Mưa to liên tục mấy ngày, đất ngấm nước trở nên bờ bục, tràn xuống như thác lũ. Mấy chục cán bộ, công nhân hò nhau chạy thật xa khỏi điểm sạt lở. Công nhân Hồ Văn Điều, 22 tuổi trú tại Đắc Công, Quảng Trị, kể với người nhà, trong đêm tối 6 người trong nhóm anh băng rừng tháo chạy về phía hạ nguồn. Một người lớn tuổi bị đất đá đè lên không thể chạy. 5 công nhân dừng lại tìm cách cứu đồng nghiệp, nhưng đất đá tiếp tục sạt xuống như muốn vùi lấp. Họ phải tránh ra chỗ khác, chờ đất đá sạt xuống hết rồi quay lại kéo đồng nghiệp lên. Lúc này bùn đất ngập ngang người họ, cả 5 thay nhau cõng người bị thương lội theo con suối tìm đến một quả đồi cao. Họ đội mưa chờ đến khi trời sáng, sau đó lội đường ngập ngụa bùn đất đến đầu gối, hướng về thủy điện Rào Trang 4 ở phía hạ nguồn. Cả nhóm sau đó được người của công ty thủy điện độ thoát nạn khi về đến Rào Trang 4, nhưng 17 đồng nghiệp khác mất tích. Chiều ngày 12 tháng 10, Phó Tư lệnh Quân khu 4, Thiếu tướng Nguyễn Văn Man cùng ông Nguyễn Thanh Bình, Phó Chủ tịch tỉnh Thừa Thiên Huế, dẫn đoàn công tác hơn 20 người vào hiện trường để tổ chức cứu hộ. Trời vẫn mưa to, đường 71 vào thủy điện Rào Trang Ba có hơn 10 điểm sạt lở, 4 con suối nước chảy xiết. Lúc 23 giờ cùng ngày, đoàn báo về còn cách thủy điện Rào Trang Ba khoảng 13 km, không thể đi tiếp do đêm tối, mưa to. Đoàn vào trạm kiểm lâm sông Bồ thuộc tiểu khu 67, còn gọi là trạm kiểm lâm 67 nghỉ chân. Dựa lưng vào núi, trạm kiểm lâm 67 là dãy nhà cấp 4 lập mái tôn dựa trên địa hình khá bằng phẳng. Khi đoàn cứu hộ nghỉ được 1 tiếng thì đất đá từ trên núi cao đổ xuống, gần như san phẳng cả khu vực hàng chục nghìn mét vuông. Theo tiếng chi hô, ông Nguyễn Thanh Bình cùng 7 người khác đang ở phòng ngoài gần đường hô nhau tháo chạy. Họ vượt 14 km đường rừng về trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Phong Xuân cấp báo. 13 người đang mất tích. Thiếu tướng Phạm Văn Tị, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, thông tin về tai nạn sạt lở đất ở trạm kiểm lâm 67. Trong số nạn nhân đang được tìm kiếm có Thiếu tướng Nguyễn Văn Man cùng nhiều cán bộ cấp tá của Quân khu 4. Những ngày sau đó, quân đội cùng chính quyền tổ chức cứu nạn bằng đường bộ, đường thủy, đường không. Quân khu 4 và tỉnh Thừa Thiên Huế đã lập sở chỉ huy tiền phương tại trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Phong Xuân, cách công trường thủy điện Rào Trang Ba khoảng 30 km. Hai phương án ban đầu là lựa chọn một mũi chở công binh bằng xe cơ giới đi theo đường 71, giải phóng các đoạn sạt lở để nhanh chóng vào hiện trường. Mũi thứ hai là đi bằng xuồng cao tốc theo đường thủy từ nhà máy thủy điện Hương Điền ngược lên. Tuy nhiên, mũi tiếp cận nào cũng khó khăn do sạt lở nhiều, các tuyến đường đều bị chia cắt. Đến tối ngày 13 tháng 10, lực lượng cứu hộ đường thủy đã đến được Rào Trang 4. Anh Điều cùng 5 người khác được dìu xuống cano, chuyển về Bệnh viện Đa khoa Bình Điền cấp cứu. Họ bị kiệt sức, phải truyền đạm. Lo ngại nhóm công nhân đang hoảng loạn tinh thần, bệnh viện không cho người tiếp cận. Chiều 14 tháng 10, tại thủy điện Rào Trang 4, lực lượng cứu hộ đưa được 19 người ra ngoài an toàn. Tại thủy điện Rào Trang Ba, một thi thể được tìm thấy. Thượng tá Nguyễn Thanh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, cho biết do trời tối, đoàn đã rút về đơn vị để đảm bảo an toàn. Hôm nay, 15 tháng 10, lực lượng cứu hộ quay trở lại thủy điện Rào Trang Ba và khu nhà kiểm lâm để tìm kiếm các nạn nhân. Ông Tuấn nói, tính đến nay, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã đưa được 25 người ở Rào Trang Ba ra ngoài, trong đó có một người tử vong đang chờ người thân đến nhận diện. Từ ngày 6 đến 13 tháng 10, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới và không khí lạnh, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi mưa rất to. Tổng lượng mưa trong 10 ngày đầu tháng 10 ở Thừa Thiên Huế, Quảng Trị gấp 2 đến 6 lần so với trung bình nhiều năm cùng kỳ. Đến sáng ngày 15 tháng 10, mưa lũ làm hơn 135.320 hộ dân bị ngập, 40 người chết,
8 người mất tích, chưa tính thiệt hại ở Rào Trang Ba và trạm Kiểm Lâm 67. Hiện nước rút nhanh, tỉnh Quảng Bình còn 2 điểm ngập, tỉnh Quảng Trị ngập 3 xã vùng trũng ven sông thuộc huyện Hải Lăng, tỉnh Thừa Thiên Huế, ngập 4 xã thuộc các huyện Quảng Điền, Phú Vang. Quý vị và các bạn thân mến, bản tin Đài 24 giờ Việt Nam của chúng tôi đến đây là hết. Các bạn hãy đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để nhận những thông tin tổng hợp mới nhất được chúng tôi cập nhật liên tục mỗi ngày. Và bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo. Đang tiếp tục được triển khai. Sau khi tuyến đường vào khu vực sạt lở cơ bản được khắc phục đảm bảo cho các phương tiện và tham gia cứu hộ cứu nạn, công tác tìm kiếm đã được đẩy nhanh hơn. Lực lượng tham gia cứu hộ hiện có khoảng 450 cán bộ chiến sĩ do Thiếu tướng Hà Tân Tiến, Phó Tư lệnh Quân khu 4 chỉ huy. Bộ Quốc phòng điều động 2 trực thăng từ sân bay Đà Nẵng ra trực cứu hộ cứu nạn tại sân bay Phú Bài. Bộ Tư lệnh Quân khu 4 và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị điều động 18 phương tiện và 8 bộ khí tài tham gia tìm kiếm người mất tích. Theo lãnh đạo ngành y tế Quảng Trị, sở này đã điều 7 xe cứu thương gầm cao đến khu vực doanh trại đoàn 337 đưa thi thể các cán bộ chiến sĩ về thành phố Đông Hà. Với sự quyết tâm cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tìm bằng được các anh, lãnh đạo Quân khu 4 và Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Sĩ Đông đã thống nhất phương án. Ngoài tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn thì các lực lượng sẽ được tăng cường tiếp ứng hỗ trợ cho xã Hướng Việt bị cô lập nhiều ngày, nơi có người bị nạn tử vong và bị thương do mưa lũ. Cố gắng trong ngày hôm nay phải tìm cho bằng được để làm các cái thủ tục một cách sớm nhất. Đồng thời bên cạnh đó trời vẫn mưa và cái tình hình sạt lở vẫn đang rất là nguy hiểm, cho nên phải cắt cử các cái tổ cảnh giới cũng như là có cái còi và kèn báo động khi có cái sự cố xảy ra. Sáng nay vào lúc 9 giờ 30 phút, các lực lượng chức năng đã đưa thi thể của 14 cán bộ chiến sĩ Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 đã được tìm thấy vào ngày hôm qua trong vụ tai nạn sạt lở núi tại Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, về tập trung tại nhà thi đấu tổng hợp tỉnh. Đây là những cán bộ chiến sĩ được tìm thấy tại hiện trường vụ tai nạn xảy ra vào ngày hôm qua 18 tháng 10. Quân khu 4 phối hợp với các lực lượng liên quan đang tiến hành các thủ tục cần thiết để làm lễ truy điệu và đưa các cán bộ chiến sĩ trở về quê hương. Tại nhà thi đấu tổng hợp tỉnh, nhiều người thân của các cán bộ chiến sĩ đứng đợi các anh về trong niềm thương xót. Này là đất nó đè lên rồi thâm hết. Tay cũng vậy. Nguyên một con đồi cây cối rồi nó đè hết lên rồi. Từ đang bị mét cây.
Thôi, cho hai vợ chồng người ta đi một đường như này. Đúng rồi. Trời, mà đưa con đi. Vâng. Quá tội luôn. Quá mạng người, đời sống con người mà vô thường quá đúng không? Quá tội. Chị cho biết, hiện ông cùng với đoàn công tác đang trên đường lên huyện miền núi Hướng Hóa để xác minh một vụ sạt lở đất xảy ra tại nơi tiểu đoàn của sư đoàn 337 đóng quân. Thông tin ban đầu mới chỉ nhận là có vụ sạt lở đất ở khu vực này. Cụ thể thông tin như thế nào đang được đoàn tiếp tục di chuyển lên hiện trường và xác minh. Ông Tiến nói, hiện nay có thông tin cho rằng khi sạt lở xảy ra, có hơn 20 cán bộ chiến sĩ của sư đoàn này nghi bị đất vùi. Để kịp thời ứng cứu sự cố lũ lụt, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức cuộc họp khẩn cấp kịp thời chỉ đạo ứng cứu vào lúc 2 giờ sáng. Ủy ban nhân dân tỉnh đã thành lập đoàn công tác khẩn cấp và lập ban chỉ huy tiền phương tại huyện Hướng Hóa do ông Hà Sĩ Đồng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh làm trưởng đoàn cùng Phó Chủ tịch Lê Đức Tiến đã lên ngay huyện Hướng Hóa để chỉ đạo ứng cứu. Đồng thời, huy động tất cả các lực lượng, phương tiện tham gia và đề nghị Bộ Quốc phòng Quân khu 4 hỗ trợ. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hoàng Nam triệu tập và chỉ đạo đội ngũ y tế sẵn sàng để ứng cứu kịp thời những người gặp nạn. Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh chỉ đạo các đơn vị ứng cứu các sự cố sạt lở núi. Các lực lượng hậu cần trong tư thế sẵn sàng chiến đấu để phục vụ trên các mặt trận. Đến 8 giờ 40, một nguồn tin từ sư đoàn 337 cho biết, vụ sạt lở đất lúc 1 giờ 30 cùng ngày đã vùi lấp 3 ngôi nhà có nhiều cán bộ chiến sĩ. Vụ việc xảy ra, lực lượng tại chỗ đã cứu được 5 người ra an toàn, còn 22 người đang bị đất đá vùi lấp. Trước đó vào lúc 18 giờ ngày 17 tháng 10, một vụ sạt lở đất khác cũng xảy ra tại huyện Hướng Hóa, vùi lấp một gia đình có 6 người. Ban đầu, lực lượng tại chỗ đã tìm thấy 2 thi thể, những người khác đang tiếp tục tìm kiếm. Theo Trung tâm Phòng chống thiên tai Trung ương, cập nhật lúc rạng sáng thì Quảng Trị đang ngập lụt nặng. Cụ thể có gần 90 trên 124 xã bị ngập, chính quyền đã sơ tán gần 27.000 người.